cái này đây thấy hình à, đài này nó kêu hôm nay con lau chùi hang đá cho chú nè. Bắt đầu trời lạnh rồi, trời lạnh con mua thêm mấy cái cọng này con bỏ vô, mua rơm á, mua mấy cọng cỏ rồi bỏ thêm vô cho chú ấm. Con bỏ thêm là vô cho chú ấm là mẹ ấm là lại ông Tánh vô xe ấm là lại hai cái con này nó ấm luôn là trời lạnh lẽo. Đó không có một ánh đèn nào mà trong hang đá chú vẫn có đèn nè, đèn của chú nè. Đó, chú mà cho chú mà không cho thấy con mắt của chú thì con mắt chú vẫn quay được nè. Đó. Mà chú mà cho thấy là từ người quay con mắt chú đen lùi à. Đây đèn của chú đây, thấy chưa? Đó đèn của chú đó. Con ma kìa. Mọi người trên dắt của chú vẫn có đèn nè, đèn chú này. BBC. Đây là thế giới. Có đài BBC có chiếu không á? Biết rồi. Nhưng mà nó không có hư. BBC. Rồi cái cọng cỏ nó đến với chú là nó vẫn có đèn nè. Có kênh À, tay chú đây. Biết rồi, nhưng mà vừa rồi là phóng viên của cái đài đó. Nhưng mà cũng có nữa. Có. Ủa có ông Oma lên chưa? Nhận chức chưa? Đó trong ánh đèn này bắt đầu nó có cái xỉ ra trắng trắng này, ánh sáng nó xỉ ra. Bấm thử những kênh Việt Nam mình đây. Việt Nam thì người ta có chiếu đâu. Đó. Việt Nam người ta không thích chiếu. Tức là bảo là Việt Nam người ta không chiếu của mình cái đó. Đó, nếu mà chú cho đèn ít nè thì nói gì nè. Tin 10 giờ người ta có điểm tin lại thôi. 11 không có làm cái gì đâu. Đấy. Người ta học của người ta. À, ông Thánh Du Xe bữa nay có hộp. Người ta hỏi tại sao? Người ta không thích. Không hỏi tại sao được hết. Đây là chiếc quà bạch ốc này. Cái tháp như là nhà trắng ấy, bạch ốc này. Bạch là trắng, ốc là nhà, tức là nhà trắng đấy. Ừ. Thì ông tập cũng phải còn có một quách cờ của Valentina gì ạ? Đâu, đây là Ở số Obama ở. Đây là mỗi bang nó có cái cờ của nó. ở số cờ Cái bang của nó. Còn cái cờ Mỹ là chung cả cái nước Mỹ. Trong cái nước Mỹ nó có 52 cái mảnh, mỗi mảnh nó gọi là một bang. Miền Nam nó không gọi là bang, miền Nam gọi là tỉnh. Mình là 64 miếng, 64 tỉnh. với thì cờ của Hà Nội là gì? Miền Nam là các cái tỉnh không có cờ, chỉ có một cái cờ chung thôi. Trời. Obama là bắt đầu là tổng thống thứ 4. Đây là dinh của tổng thống.
gì là Vô Ủa trên đường Vincom 44 nhân cho 4 được không? lên. Đó, đèn của chú tượng nó phùng ra luôn nè. Cái cọng này là cái cọng cỏ bình thường mình vui vời nè, mà nó làm đèn nè đó. 1176 năm đúng không? 176 năm. Nước Mỹ có 300 năm rồi. Tôi tính ra 176 176 năm. 200 năm rồi. 176. Để trước đó người ta không có, người ta không có tính cái kỳ hạn là 4 năm. Tại vì có những ông là 2 lần, 2 lần. có những ông làm 8 năm. Rồi bữa nay chú cho thấy đèn đã quá đi. Tức là có 44 ông làm, trong đó có những ông làm đến 8 năm, ví dụ như lúc vừa rồi làm 8 năm. Ông Tơn làm 8 năm. Nhưng thì cộng tiếp Cho nên là bây giờ là 174, nhưng mà cộng 76. nhiều. 76. Trước kia cũng nhiều ông làm Cộng cho 8. 4, cộng cho 4 nữa. Còn mấy ông muốn làm 2 lần mà tắm. Ông ba bút nè. Tiếp. Bây giờ ông lâu rồi ai biết. Bút 2 năm. Ông gì nữa? Liên tên. Liên tên gì nữa? Nhiều nữa. Cậu mà. Cái này trừ vậy rồi. Hả? Rồi chú cho thấy đèn của chú đó, thấy chưa? Ai làm đèn này được? Mày, Nào? mày với cái gì mẹ đấy? Con mà. Trời ơi, con mà. Còn mà ai mà biết được? Hả? Ai biết được? Gọi là sao? Đó, cái đèn của chú đó, thấy chưa? Biết được ông nào? Ông kêu con mà, bây giờ có kêu con mà. Con mẹ gì? Ủa? Này, đèn của chú này, đó, cái cọng cỏ nè. Không có một ngọn đèn nào á. Con mà. Đợi mày quay nha chồng nha. Người trên thế giới đều để ý vấn đề của ông Tơn. Có gì đâu, cái này mãi mãi nữa. Mày đọc đi. Bố mama nhớ. Sao nó lại chạy thế này là gì? Sông đỏ cái gì? Sông đỏ là thế giới mới. Đấy là nó đưa là bắt đầu này. Đó, ánh đèn của chú đó, ai làm vô, ai làm được. Nó ánh sáng mà cái cọng đó là cọng cỏ, không có một ngọn điện nào hết. Mà nó phát ra, nó chạy lên chạy xuống đó. Khoai tây chiên. Chop. Chop. Khoai tây chiên. Trời ơi, nó phật lửa ra cả chú ơi, thấy chưa? Có chú nè. Là khoai tây. Chop. Thấy không? Có chú. Là khoai tây. Chop là khoai tây chiên. Trời ơi, bữa nay chú cho thấy là Khoai tây tu là khoai tây luộc. mấy hôm chú cho thấy đẹp lắm cơ mà hết băng. Lúc mà chú cho mà thấy đẹp thì đẹp, đèn của chú đẹp. Ngầu lấy máy quay coi không mà ngắm không mà, chứ đâu có quay được đâu tại hết băng rồi. Hôm nay con mới mua băng về. Đó, nó có ánh đèn sáng lên nữa nè, đó, chiếu ánh sáng ra ngồi có cái bóng à.
Cái đứng ở ngoài, ta đứng chứ. Nên đây cái sân ở ngoài là cổng trường. Đây là bên trong này. Đây là người ngồi bên trong. Phải mua vé hả? Không có vé thì sao mà ai vào thì làm sao được. Người ta định cho bao nhiêu. Các ông chị tổng thống ngồi đâu đi. Tổng thống bán á. Tổng thống bên mọi nước khác không để hai con khác tổng thống Nga kìa. Không, tổng thống đó. Con nữa. Không vào được có để tivi ở ngoài đứng là coi. Cái gì nè? Con bớt chưa? Ở trong, ở ngoài kia. Ở bên đó mới là 10 giờ mấy á. 10 giờ 15. 10 giờ 15 sáng. 10 giờ 15 sáng thì sao đó, còn hơi không. Chú ơi chú, đó hôm nay chú cho thấy đó, thấy chưa? Đó nói cái cọng này là nó có nó bóng bóng, nó sáng sáng á chú. Cái cọng này là cái cọng gì mà người ta làm nó hơi bóng bóng nó sáng sáng á. Rồi nói gặp ánh sáng của điện hoặc gặp ánh nắng mặt trời đồ á nên nó chiếu sáng á chú. Bây giờ chú cho cái thấy cọng này nè mà nó phật ánh sáng ra nè. Đó, nó phật ánh sáng ra. Đó, chú trả lời cho mọi người nghe thấy luôn. Con nói không ai tin đâu chú à. Chỉ có chú là mẹ cho mọi người nhìn thấy mới biết lần. Đó, cái ngọn này nè, ánh sáng nào mình làm nó phùng ra. Chỉ có hạt châu của chú á. Hạt châu chú mà đậu vô bất cứ nơi nào là chỗ đó nó có ánh sáng. Giờ bắt đầu cái ngũ sắc nó tỏ ra xung quanh. Cái hạt châu nó chạy xuống á, thì chỗ đó nó phùng ra. Nó chạy lên chỗ nào nó phùng lên. Hạt châu á, hạt châu nó mà nó chạy lên chỗ nào thì chỗ đó nó phùng ra. Ê! Ê! Hôm nay chú cho thấy con đợi chỗ con quay luôn. Ê! Bữa nay con mới sửa sang cái hang đá chú lại nè. Cho nó ấm, chờ gần Tết nó trời nó lạnh á, con mua thêm mấy cái cỏ con bỏ vô cho nó ấm mẹ, ấm chú. Ấm Thánh Du Xe với hai cái con kia con gì không biết nữa. Đâu phải đâu. Ê! Cái này mấy cái này chỉ đậu vô thôi, chưa có phát lên.
trời quá. Đấy trời. Tay chú đây nè. Em nhớ vô kìa. Thôi sửa sang xong rồi chú cho thấy nó khác liền. Sửa sang hang đá chú lại nè. Nhà con nghèo mà cái mỏ con tí đi mà sao chú lại là người ở nhà con vậy chú? Chú ơi chú, Đức Chúa Giêsu, Đức Chúa Giêsu. Đó đèn của chú rồi thấy chưa? Nhà con thì nghèo nè. Còn con thì chú cho cái miệng này đâu mà tí đi à. Nói toàn dành nói với người ta đang nói cái gì mà con mà nhớ tới là con dành luôn, nhảy trong họng người ta con nói, sợ nữa con quên á. Ăn nói không nghĩ trước nghĩ sau mà sao chú là người ở nhà con thì chú. Chú ơi chú. Đây là tự nhiên rồi trong cái tay chú là có cái gì á. Đó. Ấm chú vô, bữa nay cỏ nhiều ấm chú vô. Đó đèn của chú thấy chưa? Ai mà làm đèn được đâu. Những ánh sáng này đâu mà làm ra được. Đèn thường mở đèn lên nó nhá cà phà ra. Ê! Cái này nè chú mà nó sáng gì chứ chú mà cho thấy là cái đây là mình thánh chú này nha. Ê! Đó, thấy chú chưa? Mẹ đây. Rồi áo mẹ nè, áo mẹ cũng có ánh sáng của chú nữa nè.
Ủa, thời tiết thế giới luôn hả? Thời tiết cho nó mà. Ở Việt Nam mình vậy? Thế giới luôn á. Việt Nam mình vậy quá. Thế giới. Không, Tokyo mà. Việt Nam mình là thế tiết. Ông Thánh vô xe nè, ông Thánh vô xe nè. Đi thế giới. Ông ở trọng tắt cái đèn lần trước đi coi coi nó quay nó làm sao chồng. Trọng. Ê! Tắt đèn trước hang đá tấu nè nha. Coi chú đâu rồi. Đó đèn của chú nè. Hồi nãy ngay đây nó sáng, giờ nó không có sáng nữa, nó ánh sáng nó mờ. Hồi nãy vô đây nó sáng rồi, này nó giống như là giọt nước vậy á, bây giờ hết rồi nè. Giọt mưa rồi á. Giờ ánh sáng của chú nó chiếu lên. Đây vô tay chú nãy nó có sáng lên, giờ hết rồi. Này nó sáng theo kiểu khác. Không mà tin là chơi thể thao là bóng. Cái chuyên đề của nó. Ông Thánh vô xe nè. Nhớ được cái nhà thôi. Giỡn rồi. Obama. Obama. Ủa sau này nổi tiếng. Sau này nổi tiếng rồi. Cái gì cũng được mơ đó. Không phải da đen nên ủa Việt Nam trắng là của ai? Của chú. Ai sai nha. Nước Mỹ. Nhưng mà ai là ai là chủ cái nhà đó? Ông nào làm tổng thống là chủ. Hết kỳ hạn là ông. Không. Ý là chủ Nhà Trắng. Ông Đầu tiên là ông Washington. Bây giờ mấy tên là thủ đô đó.
Washington là tổng thống đầu tiên. Vì ổng là chủ với còn cái gì? Thì ông chết rồi đâu nhá, chủ. Nhưng mà ổng là chủ, tại vì ổng là người đầu tiên. Nó của nhân dân. Nhưng mà ổng xây ra. Đó, không xây ra đầu tiên của nhà nước. Thì đó, ổng là nhà nước chứ còn cái gì? Ổng là tổng thống. Xây tượng trưng sức mạnh của Mỹ. Ủa, thì Nhà Trắng nó gần mà nữ thần tự do. Thì nữ thần tự do có gần Nhà Trắng. Chồng có chồng trên tay mày có con kiến nó lấy mẹ chồng. Con mày tắt nó ấy. Vang. Ok. Đây nè. Ủa, cô bật Tao có làm cái đó gì? Cái đó là cuộc nhỏ nhặt. Ai ta nghiên cứu sâu cái gì nó mới đọc. Đó đèn của Chúa. Cái nào cũng giống như cái nấy à. Chị muốn nói gì lịch sử từ ông rồi, ông nào ông đó. Tôi đang nói đổi đô la. Đi kìa. Rồi gì? Đó, ông nào tên gì 920. Tôi nói đổi từ tiền đô la sang euro. Tỷ lệ là bao nhiêu? Cái tỷ lệ tiền đổi á. Ông Washington nè. Đó. Đó, Washington. Nào đâu? Trời ơi. Cái dòng chữ Hán á. Vui á. Bây giờ nó nói ông Washington là ngày Áo mẹ. cũng làm những điều bao nhiêu á. Bắt đầu là bao nhiêu á. Sao đông nhất tôi quay được thấy Mỹ lần như thế này. Cái xe làm cái hàng rào luôn. Rồi hết đi ông Obama đi thì đâu là bên cảnh sát đâu đó. Ồ, vậy á. Đi trước đi sau ông Obama là không có gì đó đó. Chiếc xe đồ đen ở giữa. Đó. Đi kia kìa. Xe cảnh sát xong mới xe này nè. Obama đó. Hai xe. Đó có một cái cọng, có một cọng chỉ này. Có một cọng ánh sáng nhỏ nó xỉ xuống rồi từ trên cao Chúa đưa xuống này nè cọng đó nè. Đó, ở từ trên cao Chúa đưa xuống nè, nó đậu vô đây nè. Obama. Em có một cái cọng chiếu xuống đó. Cái bút kìa. Đó, có một cọng ở trên cao Chúa chỉ xuống vô này nè, tự nhiên nó phát Phật lên nè. Trời, hôm nay Chúa cho coi thấy có ánh sáng chạy rồi. Đó, có ở trên có một sợi dây chỉ xuống nè, Chúa chỉ xuống đó. Từ trên trời Chúa chỉ xuống nè.
luồng ánh sáng nó xỉ vô. Ê! Đó hạt châu của chú nè, thấy chưa? Thấy hạt châu chú chưa? Sáng quá à. Chính giữa là luồng ánh sáng. Ông mẹ ở đâu với ai? Đó chú xỉ xuống rồi thấy không? Một ông ở ngoài chỗ meeting, một ông ở trong đài truyền hình. Đó cái này là đó, thấy chưa? Bên đây nãy tắt đèn này. Đó đèn của chú đầy chưa? Một người nói ở ngoài, một người trong nhà. Hạt châu chú đậu đâu là chỗ đó nó có. Sao nó đứng yên rồi? Cái này đứng yên rồi. Cái ảnh nó để đứng như nó đứng. Không, mình phải để đúng chỗ chứ mẹ ơi. Đó, người được. Ở đâu cũng có ổng. Rồi, mặt ổng rồi. Bố không nhớ ổng, chứ không bằng ông này. Này là người da đen đầu tiên. Rồi, đĩa cũng có ông Obama luôn. Cái gì cũng có Obama kìa. Rồi. Ủa? Ông nào vậy? Tiền có nữa. Tiên của Chúa trong cầu tác dụng đó hả? Đâu, muốn cho người ta tổng thống, tôi đi có ảnh, chờ công tiền. Ủa? Cái mình hay xài là đồng tiền của ông nào vậy? Của công tổng thống cũ. Sao giờ đồng tiền của ông tổng thống cũ có mặt Obama? Chỉ ảnh có. Nhưng mình thì ông tổng thống nổi tiếng không xài rồi. Chưa kia sao được. Chiếu bên ngoài, ông bà ra đen vui. Sao vui? Quê chứ, mừng ông ấy đi làm tổng thống. Sao mừng? Chắc ông thấy con này da đen nè. Da đen nó quá. Ôi, hay dữ vậy?
là trên chú đang nằm nè, đầu chú đang nằm đây, trên vách của chú nó cũng có đèn nè. Franklin Roosevelt brought more than any other asset to the presidency, and that he instantly communicated to the American people in March of 1933 was a sense of confidence, which had been entirely lacking in the Hoover administration, which was a totally failed presidency. And among its great failures was its inability to communicate to the public at large that anybody was in charge and really knew what they were doing. I think the difference in tone and mood here is really quite striking, much more reminiscent of Roosevelt than Hoover. Jim Grant, I'll let you weigh in on that yourself. Language is important to the markets as it is to the American people. What is your take on what we just heard from David Kennedy? Well, certainly language can be inspiring. I think the financial facts bear review. With an economy that I'm going to stop you for 1 second. I'll let you answer, but I just need a reference. We are seeing the First Lady, Laura Bush, and Lynn Cheney heading to their seats on the west front of the Capitol following Labor Secretary Elaine Chao. Jim Grant, I apologize for that. Please continue. Okay, capitalism is like some industrial weed. All it needs is a little bit of air. It basically can't kill it. It doesn't need really a pat on the head from the president or the president-elect. It doesn't need so much in the way of federal stimulus. It mainly needs room to grow, and it needs the capacity to fail. And when governments withdraw the threat of bankruptcy, when they intervene to forestall market corrections, as painful as they might be, then we have trouble. And I think that much of what is before us today is the consequence of well-intended, indeed humane-intended efforts to ameliorate the strict rigors of market life. And Jim, thanks for that. We are watching the doors there, the west front of the Capitol. We are anticipating chắc chờ tới 12 giờ mới bắt đầu. Biden and the president, Vice President-elect Biden, I should say, as well as the president on Pennsylvania Avenue and on the parade route right now. That crowd going all the way back, not only to the Washington Monument, the World War II Memorial, but also the Lincoln Memorial at the far end of the mall. And again, we're awaiting Barack Obama's arrival there on stage any moment here. And there we see Michelle Obama, a crowd roar here, and as people seeing on a Jumbotron are able to see her making her way with Joe Biden down towards her position on the west front of the Capitol. And we're going to see the president-elect and the president, George W. Bush, momentarily, and we're seeing again more participants here. We'll see the First Lady, I'm sorry, we'll see Michelle Obama and Jill Biden making their way here, and now there are a lot of expectations for Michelle Obama as well as she gets set to assume her position here in Washington. What do you make of Michelle and her transition to power? Well, this is a very accomplished woman. Let's not forget she was Barack Obama's senior at the law firm when they first started to date. She was a high official in the city of Chicago. She's been an executive at a healthcare, at a hospital out there. And I think the way she crafts her role here will be very interesting. The fact that she's an African-American is clearly a
something that people we're going to be looking at closely. I think she's going to probably, in the beginning, go out of her way not to be Hillary Clinton. She's not going to be someone who's going to be a policy advisor, but she's somebody, Peter, I'll tell you, that he relies on very heavily for advice, and that won't change. Yeah, that's certainly something we heard through the course of the campaign. And there you see President George W. Bush, the Minority Leader of the House, John Boehner, the Senate Minority Leader, Mitch McConnell of Kentucky, escorting the President to his position. We see in the wheelchair there, just out of view, the Vice President of the United States, Dick Cheney. We mentioned earlier that he injured his back lifting boxes as he prepared to leave Washington, leave the administration, and so the Vice President in a wheelchair and still making his way as part of these ceremonies. So you see Robert Bennett there, the Republican senator from Utah. He's escorting the group down here. Senator Bennett, a member of the inaugural committee, along with Senator Feinstein. So he has his official duties. You'll see him repeatedly through the course of the next few moments as this ceremony plays out. And a lot of pomp and circumstance here, Deirdre, as we see this play out. And we're waiting. You can see Michelle Obama has made her way to the west front of the Capitol, and I think we're going to get a roar pretty soon as some of the folks in the crowd are able to listen in. And again, the President, George W. Bush, making his way. Only barely so. That history may give affirmative answers to those questions. That the Bush administration may eventually get credit for forestalling further terrorist attacks, and Iraq may imaginably turn out to be a stable model democracy in the Middle East and fulfill that great strategic design. But that's all in the lap of the future, and I think from the present vantage point, it's very difficult to see the Bush presidency as anything else than a failure. We saw on the screen there as well, of course, Dr. Biden. Al, I want to bring you into this conversation. I mean, you've known Joe Biden for years, the vice president to be. How do you think he's going to shape this administration, the tone of this administration? What's his contribution? Yeah, it's interesting. Joe Biden, as vice president 15 years ago, one would have said not much, because frankly, his early career in the Senate was not for elections. He got off to just a dreadfully sad start when his wife and child were killed in a car accident right after he was elected, and it took him a long time to really get to his time. But the last 15 or 16 years, he's become a really formidable senator. People like Colin Powell rely very much on Joe Biden for advice. He and Dick Lugar, the very respected Republican from Indiana in the Foreign Relations Committee, formed a very close alliance. Đó, những hột trâu này, những hột trâu đậu lên chân Chúa nè. He and Barack Obama really have a very close working relationship. Now, when it comes to foreign policy, they're going to be more heavyweights than Madison Square Garden has ever seen in that ring. I mean, it is Hillary Clinton, it's Bob Gates, Jim Jones, the National Security Director. But Joe Biden will have a seat at the table on every major decision. I think Barack Obama values his counsel. Al, let me jump in and ask you, what do you make of the dust of yesterday, the comments from his wife, that he was given this choice between Secretary of State and Vice President? Clearly, it's not exactly the kind of story this new administration wanted on this day. Well, it shows that the very appealing Jill Biden has some of the same traits that her husband has, which is occasionally misspeaking. I don't think that was intentional. As you know, when she said it on the Oprah Winfrey Show, first thing Joe said was, shh. All right, we're going to listen in right now to what's playing out in the West Front. Ladies and gentlemen, the President of the United States, the Honorable George Walker Bush, and the Vice President of the United States, Dick Cheney, accompanied by Senate Republican leader Senator Mitch McConnell, Senator Robert Bennett, House Republican leader Representative John Boehner, and Secretary for the Minority David Chiappa. Đi xa lắm rồi bố.
the Vice President-to-be, Joe Biden, being escorted by the Senate Majority Leader Harry Reid, also the House Majority Leader Steny Hoyer, making his way to the west front of the Capitol. And now, I mentioned before, you've seen a few of these. You've been there in person to watch a few of these. There is something about this day of democracy. Không muốn gì được mà ý rồi đó. Hay là sao? Earlier to the west front. The east front of the Capitol is beautiful, but the west front overlooking the mall, you know, one of the great majestic views probably anywhere in the world. This is where the presidential inaugural ought to be held. And it really is an incredibly poignant, touching, and I think really indigenous American moment. Yeah, it hasn't always been here at the Capitol. This has been the tradition for years. But It started in New York. It started in New York. Washington. I did not cover the Washington inaugural, but it did start there. But I thought I read some of your copy. with Jefferson, it began in Washington. Through Williston. And again, we're listening in here. We're awaiting the arrival of President-elect Barack Obama, and there's Steny Hoyer and Majority Leader, Senate Majority Leader Harry Reid, and there is the President-elect himself making his way towards the west front of the Capitol, and you wonder what is going through his mind at this moment as he prepares to assume the nation's highest office, becoming Commander-in-Chief. He's being escorted there, as you can see, by Senator Dianne Feinstein. She's the chair of the inaugural committee, as well as the Speaker of the House, Nancy Pelosi. And as we're watching Barack Obama here, I want to, if we can, bring in my colleague, Lindsay Aaron, who's at the White House. And Lindsay, you have Lizzie, I'm sorry, my colleague Lizzie O'Leary, she's up on Capitol Hill with a few more details on what we're about to hear from the President-elect. Lizzie. Citizenship. This speech, Barack Obama's advice, that's something he will talk about as well, and actually a direct appeal to people overseas to perfect a somewhat, as he views it, imperfect American image, Peter. All right, Lizzie, thanks for that. Again, some of the highlights from this speech, originally allotted for about 20 minutes. We were told it'll be anywhere between 15 to 20 minutes, and he's under, of course, great pressure to do a great job. We're going to listen in here. He's approaching the doorway there, and for the first time, the folks there on the mall will be able to see him in person if they've got to see close enough to actually get a view, but they'll see him on the Jumbotron as well. Let's listen to him right now as he approaches. States, Barack H. Obama.
right, so the ceremony is set to formally begin here. We're going to hear first from Senator Dianne Feinstein. She's going to introduce Rick Warren, of course. Controversial, perhaps, that he was picked to deliver the invocation. And Al, let me ask you about that right now before this begins. And your thoughts on Rick Warren, the selection of Rick Warren to deliver this invocation. There were a lot of Democrats, gay rights activists, very upset that Barack Obama made this bill. Very controversial, Peter. Rick Warren. The invocation. Let us pray. Almighty God, our Father, everything we see and everything we can't see exists because of you alone. It all comes from you. It all belongs to you. It all exists for your glory. History is your story. The scripture tells us, "Hear, O Israel." Đây hạt châu đây. Is our God. Hạt châu lặng cho người mẹ đây. And you are the compassionate and merciful one, and you are loving to everyone you obey. Now today, we rejoice not only in America's peaceful transfer of power for the 44th time, we celebrate a hinge point of history with the inauguration of our first African-American President of the United States. Hạt châu lặng vô đây. To live in this land, a land of unequal possibility, where the son of an African immigrant can rise to the highest level of our leadership. And we know today that Dr. King and a great cloud of witnesses are shouting in heaven. Give to our new president, Barack Obama, the wisdom to lead us with humility, the courage to lead us with integrity, the compassion to lead us with generosity. Bless and protect him, his family, Vice President Biden, the cabinet, and every one of our freely elected leaders. Help us, oh God, to remember that we are Americans, united not by race or religion or blood, but to our commitment to freedom and justice for all. When we focus on ourselves, when we fight each other, when we forget you, forgive us. When we presume that our greatness and our prosperity is ours alone, forgive us. When we fail to treat our fellow human beings and all the earth with the respect that they deserve, forgive us. And as we face these difficult days ahead, may we have a new birth of quiet that one day all nations and all people will stand accountable before you. We now commit our new president and his wife Michelle and his daughters Malia and Sasha into your loving care. I humbly ask this in the name of the one who changed my life, Yeshua, Isa, Jesus, Jesus, who taught us to pray, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory, forever. Amen. To introduce world-renowned musical artist. Okay, so
Professor Kenny, do you think, as Alan and Peter Cook were speaking about, I mean, it was a controversial choice to ask Warren to communities that haven't voted Democratic and weren't particularly enthused about Barack Obama's candidacy. I thought it was really telling and touching, frankly, that Pastor Warren made the centerpiece of his invocation, of the conclusion of it, a recitation of the Lord's Prayer. The Lord's Prayer is the one piece of worship that is shared across all Christian denominations. It is an ecumenical prayer in many ways. I thought it was quite appropriate and fitting that that's the way he chose to conclude. Professor Kennedy, we apologize for putting you up against Aretha Franklin. That's pretty tough competition. But let me continue on here with you just mentioned Rick Warren, his participation in this event. It is part of the history of these events that presidents, incoming presidents, try and reach out to all of the country. Some are less successful than others. Can you walk us back through history about efforts to try and bridge the gaps that exist in America? Some presidents have done it more successfully again than others. Well, we talked a little bit earlier about Thomas Jefferson in 1801 and that phrase that comes out from his inaugural address about we are all Federalists, we are all Republicans. It's largely forgotten now, but quite properly hearing about it today. But we shouldn't forget that there have been moments in our national history when partisanship was even more rancorous than it has been in our own time. Go ahead, Al. Peter, I was just going to say, I think the Constitution of the United States. That I will support and defend the Constitution of the United States. Against all enemies, foreign and domestic. Against all enemies, foreign and domestic. That I will bear true faith and allegiance to... Đâu, đây là những người chính quyền mà. Đây là cái thủ tục người ta làm thôi. Không đi thôi gì đấy. Đây là thủ tục. And again, waiting now for the swearing in of Barack Obama. And I'd like to stay in that post for a while, but I think most court watchers think there's a good chance that 2 or 3 Supreme Court appointments will transpire in the next 4 years. yeah, we again having another musical performance, Yo-Yo Ma, among others, performing right now in advance of the swearing in of the president-elect. And again, the ceremony playing out on the west front of the Capitol. And Al, let me ask you as well about some of the tradition, the ceremony here, the 35-word oath of office administered to the president-elect. Again, pretty simple, straightforward, but we've already seen this president-elect looking pretty reflective as he steps to the stage here. What do you think is going through Barack Obama's mind right now? Well, there's always this just exceptional serenity about him when you see him, and we know this is... The game is politics, and it's not summer camp. He's going to have to deliver or give a sense of the promise of delivery relatively early on, or even his soaring popularity ratings, I think, will start to suffer. Popularity, the mandate, if you will. He's doing a big, heavy lift right off the top, this stimulus package. Arguably, this could be the most important, the biggest piece of legislation he attempts to get through Congress in his first 4 years. Conceivably, although there's still a lot of time left here, but also he got through that extension of the TARP, the Asset Relief Program, before he was even sworn in as president. I mean, President Bush did assist in some way. Sure. President Bush is coming for a share of criticism, much of it probably justified, but he has done an absolutely magnificent job in this transition. No president has ever prepared a better transition than George W. Bush had, and I think Barack Obama has profited enormously from that. Talking about that sort of absence of chill, I mean, you referred to Hoover and FDR and how everyone felt literally that deep freeze. States faithfully that I will execute the office
faithfully the office of President of the United States faithfully. And will, to the best of my ability, Preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. Preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. So help you God. So help me God. Congratulations, Mr. President. Ôi chứ anh thế rồi cũng phải ông mà tôi biết được trước rồi anh nhanh đi. Đức mẹ đó mắc ơi, Đức Chúa lộ ra sao nè. Bánh ăn mình